Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Vịt quay là món ăn ai cũng biết và cũng đều yêu thích. Hôm nay Hana xin chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn cách làm vịt quay ngon như tiệm. Ngoài lớp da có màu cánh gián vô cùng hấp dẫn, hương vị thịt thơm ngon, thì thịt vịt rất là mềm ngọt, không bị khô nước. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, Hana xin mời vào bếp làm cùng với Hana nhé. Trước tiên mình sẽ khử mùi hôi của vịt. Hana sử dụng 50g gừng, cho vào tô hoặc vào cối và đem đi giã dập. Thêm vào 250ml nước, 2 muỗng canh muối, 4 muỗng canh rượu nấu ăn hoặc là rượu trắng. Mình sẽ trộn đều phần này lên. Con vịt này Hana mua khoảng 1,8 kg. Sau khi mình rửa thật sạch với nước, thì mình cho hỗn hợp rượu gừng lên trên da và vào bên trong vịt. Mình sẽ chà sát khoảng 5 phút để khử mùi hôi. Và sau đó rửa lại thật sạch với nước. Sau đó mình sẽ để cho vịt ráo nước và đi chuẩn bị phần nước sốt ướp vịt. Phần sốt ướp bên trong vịt mình gồm có 40g dầu hào, 25g tương ngọt, loại tương ăn phở, 2g tàu xì, 2g ngũ vị hương, 5g đường cát hoặc là bột ngọt cho vị ngon hơn, 2g bột tỏi, 2g tiêu và 5ml nước tương loại nhạt. Mình sẽ trộn đều phần sốt này lên. Vịt để ráo nước thì mình lau lại bằng khăn giấy cho thật là khô. Sau đó cho phần sốt này vào bên trong vịt, dùng tay xo đều lên. Thêm vào bên trong vịt một thanh quế nhỏ, một tay hồi và 2 đinh hương. Quế, hồi và đinh hương cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ rang lên cho thơm. Và 3 lát gừng,
5g nấm mèo ngâm nở, 2 cọng hành lá. Mình sẽ cho tất cả vào trong bụng vịt. Mình sẽ dùng que xiên thịt để khâu phần này lại. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ xiên que dưới phần cắt. Mình vừa khâu mình vừa nắm phần da và phần que. Nếu mà mình nắm chỉ phần que không thì phần này sẽ bị gãy. Mình xâu lại lần thứ hai thì phần da vịt bị lủng, nước trong bụng vịt sẽ bị chảy ra ngoài. Sau khi khâu xong thì mình lấy chỉ buộc lại cho chắc. Mình sẽ dùng tay hoặc dùng kéo cắt bớt phần nhọn và phần dư trên que để tránh đâm vào lũng bụng vịt. Vịt quay mua ngoài tiệm thường lớp da nó rất là bông và rất là ngon. Để làm phần này, cô bác, anh chị và các bạn mình sẽ trồng một sợi chỉ qua cổ vịt. Sau đó mình buộc 2 vòng và dùng ống để mình thổi cho phần da vịt này phồng lên. Cô bác, anh chị và các bạn mình có thể sử dụng ống mũ, hoặc là ống bơm xe đạp, hoặc là ống của nhánh đu đủ. Mình sẽ thổi cho phần da này tách ra. Mình có thể thổi từ 2 tới 3 lần cho da vịt tách ra hoàn toàn thì mình cột chỉ cho chặt lại. Để giúp cho da vịt có màu vàng đẹp giống như ngoài tiệm thì không thể thiếu nước táo. Hana cho vào son 2 lít nước, thêm một thanh quế nhỏ và 2 tay hồi, 100g mạch nha, 60ml giấm trắng, 60ml giấm đen. Không có, cô bác, anh chị sử dụng giấm trắng cũng được, nhưng giấm đen cho màu đẹp hơn. 1 muỗng canh hắc xì dầu, và 1 muỗng canh mật ong. Mình sẽ đun phần nước này cho sôi lên. Sau khi phần nước này sôi thì mình sẽ treo vịt lên và mình sẽ xối lên da vịt khoảng 1 phút.
Sau đó mình để nguội 5 phút và mình xối thêm 1 phút nữa. Mình làm 2 lần như vậy thì gia vịt thấm đều màu hơn. Vì làm cho gia đình ăn nên mình không cần phải sắm nhiều dụng cụ giống như ngoài tiệm rất là tốn tiền. Hana sử dụng cái móc áo để móc vịt lên. Sau khi áo đều da vịt thì mình sẽ treo vịt lên để khô khoảng 4 tiếng, hoặc là để qua đêm trong tủ lạnh. Nhưng nếu để qua đêm trong tủ lạnh thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ đừng bọc kín vịt lại. Cho vịt vào lò nướng ở nhiệt độ 63 tới 70 độ C khoảng 3 tiếng. Cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ lót cái khay phía dưới vịt để tránh mỡ vịt chảy xuống làm dơ lò. Nếu mà lò mình thấp nhất là 100 độ C thì mình sẽ lấy chiếc đũa để chặn hé cửa lò và mình cũng nướng khoảng 3 tiếng. Sau 3 tiếng thì mình sẽ lấy que thử nhiệt độ xăm vào bên trong phân dây nhất của đuôi. Nếu nhiệt độ bên trong đùi là 60 tới 65 độ C thì là đạt. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình không có que đo nhiệt độ thì mình sẽ xăm thử bên trong đùi. Nếu bên trong không tiết ra chất màu đỏ thì thịt đã chín và mình để vịt nghỉ khoảng 15 phút. Mình sẽ đun sôi khoảng 1,5 lít dầu ăn ở nhiệt độ 170 tới 180 độ C. Sau khi dầu đạt được nhiệt độ thì mình sẽ đem xối đều lên da vịt cho tới khi da vịt trở nên màu cánh gián, mỏng giòn là được. Nếu cô bác, anh chị và các bạn mình có cái chảo lớn thì mình sẽ sử dụng để xối dầu. Mình treo vịt lên và múc dầu đổ lên da vịt. Vì Hana không có chảo lớn nên Hana sử dụng chiếc son nhỏ để nấu dầu. Sau khi xối được một ít thì mình sẽ cho trở lại phần dầu và đun sôi ở nhiệt độ 170 tới 180 độ và tiếp tục xối như vậy cho tới khi đạt màu mà mình muốn. Vì lớp da được áo bởi lớp đường mạch nha, nên mình chỉ xối dầu từ nhiệt độ 170 tới 180 độ là được. Vì nếu mình xối nhiệt độ hơn thì phần da vịt này nó sẽ bị cháy. Sau khi xối dầu xong thì mình sẽ để cho vịt nguội một chút thì mình hãy chặt, giúp cho miếng thịt không bị nát. Đây là thành phẩm vịt quay Hana vừa làm xong. Da vịt có màu vàng cánh gián, rất là óng ả, nhìn vô cùng hấp dẫn. Mùi vị thì rất là thơm ngon. Hôm trước nhà Hana thèm vịt quay mà mua ăn bị mặn không ngon, nên Hana làm và thấy công thức này rất là ngon nên chia sẻ với cô bác, anh chị và các bạn. Phần da thì tách lớp, phần thịt bên trong thì rất là mềm, không bị khô nước.
Phần sốt bên trong vịt thì mình sẽ lọc qua rây và bắt lên bếp nấu sôi. Sau khi phần sốt sôi thì mình sẽ pha hỗn hợp gồm có 1 muỗng cà phê bột năng, 2 muỗng cà phê nước khuấy đều. Mình cho vào từ từ cho tới khi độ sệt mà mình mong muốn thì mình tắt bếp. Vậy là mình đã có một món vịt quay vô cùng hấp dẫn và thơm ngon, không thua gì ngoài tiệm. Hana hy vọng cô bác, anh chị và các bạn thích những gì Hana chia sẻ. Nếu thích, cô bác, anh chị và các bạn nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và nhiều hạnh phúc. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại lần sau.